Đó, đi hay Lai Giang. Chắc ở miền Đông Nam Bộ này chắc ai cũng biết Lai Giang. Đó, đi ra ngoài vườn. Đó, Lai Giang mọc hoang dại nhau. Không có trồng gì cả. Ơ, chim quá trời. Qua rừng nữa vậy. Bưởi nè. Đó, bưởi trái không có chăm sóc cho nên trái leo que. Qua rừng nè. Thôi cái lá giang mọc hoang dại ở trong này nè. Ơi ơi ơi, tìm. Đây đây. Đấy lá giang nè, ha không vậy. Đây. Đó lá giang đó. Đấy lá giang. Đấy. Chừng mấy nấm thôi là đủ ăn à. Mấy vài nấm nè. Vài nấm này đủ rồi, hai nấm à. Hai. Ba. Lắm. Đây nè. Đấy. Đấy, quá trời luôn trời. Đấy. Rồi, như đây thôi. Trưa nay hứa hẹn là có tô canh chua ngon lành. Ha.